Trong buổi họp lớp, anh người yêu cũ của vợ tôi bất ngờ tỏ tình lãng mạn. Nếu được làm lại, em có đồng ý lấy anh không? Vợ tôi không chần chừ, đáp ngay, em đồng ý. Bầu không khí đang vui như Tết bỗng rơi vào cảnh im lặng đáng sợ. Mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía tôi, nhưng tôi bình tĩnh uống cạn ly rượu. Như thể người phụ nữ vừa thổ lộ nỗi lòng sâu sắc đó chẳng phải là vợ. Tôi đã chung sống 7 năm qua. Sau một ngụm rượu nóng hổi, tôi đứng dậy, tiên phong vỗ tay, giao cưới lại cũng chưa muộn, mọi người đừng bỏ lỡ nữa nhé. Cả đám càng im thìn thít. Như thể không ai hiểu nổi sao lại có người tự nguyện đội mũ xanh cho mình. Ngay cả cái anh kẻ thứ ba kia cũng ngơ ngác nhìn tôi, ánh mắt đầy sự nghi ngờ. Biểu cảm của mọi người như đang nghĩ tôi có âm mưu gì đó. Lớp trưởng vội vàng đứng ra giải cứu. Mọi người đừng đùa nữa, Hưu An chỉ đang nói đùa thôi mà. Nhưng tôi phớt lờ ánh mắt của lớp trưởng, quay sang nhìn Kiên và các bạn, nghiêm túc giải thích, yên tâm đi, tôi tỉnh táo lắm. Tôi đã chuẩn bị xong xuôi để ly hôn với Kiên rồi, lần này đừng để lỡ cơ hội nữa nhé, Kiên à. Nói xong, tôi nhìn thẳng vào Kiên, đừng như 7 năm trước mà nói mình không xứng với Kiên nữa rồi bỏ chạy. Gương mặt của Kiên đột nhiên trở nên u ám, anh nhíu chặt mày, nhìn tôi với ánh mắt đầy thách thức và bực tức. Hưu An, tôi và Kiên chỉ đùa một chút thôi mà, có cần phải nổi nóng vậy không? Thực ra tôi cũng đã chịu đựng đủ rồi, suốt 7 năm trời tôi bị coi như một kẻ mềm yếu. Giờ đây, anh ta còn dám tán tỉnh tình cũ trước mặt tôi nữa. Cái mũ xanh này ai thích thì đội, tôi không cần nữa. Cũng lỗi tại tôi, vì yêu anh ta mà nuông chiều quá mức đến mức tự mình còn không nhận ra bản thân. Đáng buồn là anh ta cứ như một cục đá lạnh lùng, dù tôi có cố gắng đến đâu cũng không làm cho nó ấm lên được. 7 năm cố gắng, trong lòng anh ta chỉ có mỗi Kiên. Nếu không phải tình cờ phát hiện ra bí mật của anh ta, có lẽ tôi vẫn còn ngu ngốc bám theo anh ta. 3 tháng trước, tôi đã thấy bài đăng của anh ta trên mạng, nói rằng cuộc hôn nhân 7 năm của chúng tôi chỉ là vì yêu cầu của cha mẹ, và rằng anh ta chẳng còn chút đam mê nào trong hôn nhân nữa. Cuộc sống bình lặng như nước, tôi đã thấy tất cả, và nhận ra rằng mình không thể tiếp tục sống mù quáng như vậy. Bài đăng đó được viết 1 tháng trước, ngay khi Kiên vừa trở về. 2 ngày trước, người yêu cũ của anh ta quay lại, anh ta muốn ly hôn, nhưng vì chúng tôi đã quá ràng buộc với nhau, từ cuộc sống đến công việc, tôi không biết phải làm sao. Hóa ra Kiên đã sớm nghĩ đến việc rút lui. Thực ra, lúc đó tôi cũng không phải là không cảm nhận được, nhưng từ khi Kiên quay lại, anh ta không còn kiên nhẫn với tôi nữa, thậm chí còn không muốn về nhà. Biết được điều này, tôi ngồi trên ghế sofa, tay run rẩy. Tôi mở điện thoại và trang nhắn tin với Kiên. Tin nhắn mới nhất là tôi hỏi anh ta khi nào về nhà, nhưng anh ta không trả lời. Tôi đã khóc suốt một đêm và vẫn không đợi được Kiên về. Trong khi đó, anh ta cập nhật một bức ảnh mới trên trang cá nhân, là hình một đôi nam nữ đang ngắm mặt trời mọc, với dòng chữ thật may mắn khi có em bên cạnh. Mọi người nghĩ đó là tôi, nên thì nhào chúc mừng, nhưng Kiên lại trả lời không phải là tôi. Tôi cảm thấy thật mỉa mai, Kiên có phải đã hết tự trọng rồi không, mà lại ngang nhiên như vậy. Tôi phóng to bức ảnh và nhận ra chữ viết trên cổ tay của Kiên dưới ánh mặt trời. Tim tôi đau thắt, tôi đã từng ngây thơ nghĩ rằng 7 năm này đủ để Kiên quên đi người cũ, nhưng thực tế chứng minh rằng tôi sai hoàn toàn. 7 năm chỉ khiến Kiên càng không thể quên đi Kiên. Họ như một cặp trời sinh, còn tôi chỉ là kẻ chen vào mà thôi. Lúc này, bé nhím bất ngờ chạy ra, dụi dụi mắt rồi gọi, bà ơi, con đói, mẹ đâu rồi à? Nhím nhăn mũi, nhíu mày nhìn tôi, thấy con, cơ thể cứng đơ của tôi như có thêm chút sức lực. Tôi mỉm cười nói, mẹ về muộn, đợi ba thay đồ rồi ba làm bữa sáng cho con nhé. Đó là con gái tôi và Kiên, cô bé tôi đã nuông chiều suốt 4 năm qua. Tôi đưa nhím đi mậu giáo trong trạng thái ngẩn ngơ, nhìn theo bóng dáng con đi khuất. Lòng tôi bỗng trào dâng một cảm giác nuối tiếc và lo lắng, nếu tôi thật sự ly hôn với Kiên, thì nhím sẽ ra sao? Con bé mới chỉ 4 tuổi thôi, có lẽ Kiên chỉ muốn gặp lại người cũ vì lâu ngày không gặp. Suy cho cùng chúng tôi vẫn còn có nhím. Nghĩ đến đây, tôi lấy điện thoại gọi cho Kiên, đầu dây bên kia vang lên giọng nói lạnh lùng, thiếu kiên nhẫn. Tôi biết rồi, lại kiểm tra tôi hả? Tôi chỉ đi ngắm mặt trời mọc với Kiên thôi mà, có gì đâu mà nhạy cảm vậy? Tin tôi đau nhói, chỉ có thể đáp lại bằng một giọng cười khan, không có gì đâu, không có gì thì tôi có bận đây. Kiên trả lời, tôi đang ở công ty, đã kết thúc bằng tiếng tút tút. Tôi ngỡ ngàng cầm điện thoại, cười khổ. Từ lúc nào mà tôi và Kiên không còn nói được 3 câu với nhau? Cuộc hôn nhân 7 năm của chúng tôi sắp đến hồi kết rồi sao? Nhưng nhím không thể thiếu mẹ được, tôi nhận ra điều này. Tôi quyết định sẽ chủ động cứu vãn trái tim của Kiên. Dù sao thì chúng tôi cũng là vợ chồng, ai chủ động trước cũng không sao. Tôi tự nhủ mình như thế, nhưng vừa tới tòa nhà, tôi đã nghe thấy các nhân viên bàn tán. Cô biết không, cái đối tác mới đến với sếp có quan hệ gì thế nhỉ? Nhìn họ xứng đôi vừa lứa ghê, trai tài gái sắc mà. Chẳng phải ông xã của sếp chúng ta là thiếu gia nhà họ Lục sao? Vậy người này chẳng phải họ Cố à? Mấy chữ họ Cố rơi vào tai tôi, làm tim tôi đập thình thịch. Chẳng lẽ họ đang nói về Kỷ Thanh Hoan và Cố Tú Viễn sao? Tay tôi run run cầm chiếc bánh nhỏ, mắt nhấp nháy như đèn pin hết pin, và một cảm giác hoảng hốt vô cớ dâng tràn. Tôi bước tới trước cửa văn phòng của Kỷ Thanh Hoan, đèn bên trong vẫn sáng. Khi tôi vừa định mở cửa, tiếng nói vang lên bên trong, tôi đứng chôn chân tại chỗ. Đó là giọng của Cố Tú Viễn. Sao anh ta lại ở đây? Anh ta đang sắp xếp công việc gì thế này? Anh Viễn, chúng ta cần gì phải nói những chuyện này chứ?
công ty này là mở vì anh mà. Công ty Tân Viễn là sự kết hợp giữa tên anh và em, anh Viễn à. Anh không biết những năm anh rời đi, em đã nhớ anh đến mức nào đâu. Rồi họ ôm nhau như trong phim truyền hình dài tập, mắt đẫm lệ mà không ai đưa khăn giấy. Tôi đứng như trời trồng, không thể di chuyển. Chẳng biết làm sao tôi rời khỏi công ty, chỉ biết mừng thầm rằng không ai thấy tôi, giữ được chút tự trọng mong manh. Hình ảnh Kỳ Thanh Hoan và Cố Tú Viễn ôm nhau cứ lởn vởn trong đầu tôi. Tôi và Kỳ Thanh Hoan đã quen nhau từ nhỏ, còn Cố Tú Viễn thì giống như nam chính từ trên trời rơi xuống trong tiểu thuyết ngôn tình. Cố Tú Viễn là bạn học cấp 3 của chúng tôi, lên đại học thì tôi đi du học, còn hai người họ học chung một trường. Nghe nói, họ là cặp đôi mẫu mực khiến ai cũng ghen tị, mọi người đều bảo họ chính là hiện thân của tình yêu đích thực. Tuy nhiên, khi Cố Tú Viễn và Kỳ Thanh Hoan chuẩn bị kết hôn, gia cảnh vốn không quan trọng lại trở thành trở ngại lớn nhất. Cố Tú Viễn chỉ là con nhà công chức bình thường, còn gia đình Kỳ Thanh Hoan là đại gia. Dĩ nhiên, nhà họ Kỳ không chấp nhận một chàng rể ba không nhà, không xe, không công việc tốt. Sau đó, Cố Tú Viễn chọn cách rời đi, còn tôi thì theo sự sắp xếp của gia đình mà kết hôn với Kỳ Thanh Hoan. Nhưng bây giờ Cố Tú Viễn đã quay về, còn trở thành ông chủ giàu có. Bức tường ngăn cách tình yêu của họ ngày xưa giờ đã sụp đổ. Nghĩ đến đây, tôi cảm thấy rất nản lòng, tim nhói đau như bị hàng ngàn mũi kim đâm vào. Có lẽ, cuộc hôn nhân của tôi và Kỳ Thanh Hoan sắp đến hồi kết thúc. Tôi lái xe lòng vòng một hồi, cuối cùng cũng về nhà trong tình trạng rối bời. Nhưng vừa đến cửa nhà, tiếng cười đùa vang lên khiến tôi không thể không tò mò. Tôi mở cửa và nhìn thấy cảnh tượng khiến tim tôi thắt lại. Bé Bảo đang nô đùa trong lòng Cố Tú Viễn, còn Kỳ Thanh Hoan thì đứng bên cạnh, đeo tạp dề như bà nội trợ mẫu mực. Cảnh tượng này thật ấm áp, nhưng với tôi thì giống như cả thế giới đang dần rời xa mình. Cơn giận vô cớ trỗi dậy, tôi cảm thấy bị mất kiểm soát. Đây là nhà của tôi mà. Vợ tôi, con gái tôi, Cố Tú Viễn, anh là ai mà dám xông vào lãnh địa của tôi chứ? Cơn giận làm tôi mất lý trí, tôi đạp mạnh cửa vào, trong tiếng khóc thét của con gái, tôi và Cố Tú Viễn lao vào đánh nhau như hai đứa trẻ tranh nhau đồ chơi. Kết quả cuối cùng, Kỳ Thanh Hoan dẫn Cố Tú Viễn và bé Bảo ra khỏi nhà, bỏ tôi lại với một mớ hỗn độn. Trước khi đi, Kỳ Thanh Hoan còn lạnh lùng cảnh cáo, Lúc Thập An, anh nên cầu mong cho Cố Tú Viễn không sao, nếu không, tôi sẽ không để yên cho anh đâu. Mọi hy vọng của tôi tan biến như bong bóng xà phòng. Mùi dưa đống lộn xộn, tôi không kiềm chế được mà khóc nức nở. 20 năm quen biết với Kỳ Thanh Hoan không bằng 4 năm của Cố Tú Viễn. Sau ngày đó, đã 2 tuần trôi qua, hôm nay là lần đầu tiên tôi gặp lại cô ấy. Nhưng ngay lúc này, trong ánh đèn mờ, tôi chỉ thấy khuôn mặt cô ấy đầy chán ghét khi nhìn tôi. Tôi cố gượng cười, anh vào nhà vệ sinh chút nhé. Vừa bước ra từ nhà vệ sinh, tôi đã thấy Kỳ Thanh Hoan và Cố Tú Viễn đứng ngay trước mặt. Thấy tôi, Kỳ Thanh Hoan bước tới, nghiêm nghị nói, Lúc Thập An, em chỉ đùa với Cố Tú Viễn thôi. Anh làm gì mà căng thẳng thế? Làm vậy có vui không? Anh có biết mình đang làm cái gì không? Cô ấy giận dữ như thể tôi đã làm điều gì tội lỗi khủng khiếp lắm. Tôi im lặng, giờ tôi nhường họ, vậy mà họ vẫn chưa vừa lòng. Tôi nhường các người đấy, chứ để chuyện ngoại tình bị phanh phui thì khó coi lắm, tôi cũng không muốn đội cái mũ này. Tôi nói, hơn nữa, giấy tờ ly hôn tôi đã chuẩn bị sẵn rồi, bé Bảo sẽ ở với tôi, cô có thể thoải mái theo đuổi tình yêu của mình. Nói xong, tôi quay lưng bỏ đi. Cô Tú Viễn cố làm ra vẻ người lớn, khuyên Kỳ Thanh Hoan, hay em xin lỗi Thập An đi, anh ấy có vẻ nói thật đấy. Dù gì, hai người cũng có một đứa con mà. Nhưng Kỳ Thanh Hoan chỉ lạnh lùng nói, nếu không vì bé Bảo, em đã ly hôn với anh ta từ lâu rồi. Nghe những lời đó, dù đã chuẩn bị tâm lý từ trước, nhưng trái tim tôi vẫn đau như bị ai đó bóp nghẹt. 7 năm qua, tôi đã không thể đánh thức người đang giả vờ ngủ. Móng tay tôi bấu chặt vào da thịt, để lại những vết hằn đỏ. 7 năm qua, tôi đã đánh mất chính mình. Từ giờ, tôi sẽ sống cho bản thân mình. Khi tôi quay lại phòng tiệc, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía tôi. Ba mặt một lời kiểu này thì ai chẳng tò mò cơ chứ. Ngay sau đó, Kỳ Thanh Hoan cũng bước vào với khuôn mặt lạnh tanh, còn Cố Tú Viễn thì theo sát phía sau. Không khí trong phòng trở nên kỳ lạ. Trưởng lớp đến gần tôi thì thầm, đúng là sóng gió ba bên, anh ấy muốn ly hôn thì cứ như cả thế giới được mùa, ai nấy đều vui vẻ cả. Mặc dù trong lòng tôi đã quyết định sẽ ly hôn, nhưng khi nghe những lời thẳng thừng từ anh ấy, tim tôi vẫn không thể nào ngừng đau. 7 năm trời, tôi cứ như cố đánh thức một người đang giả vờ ngủ, móng tay bấu chặt vào da thịt, hằn lên những vết đỏ. 7 năm trôi qua, tôi đã để bản thân mình lạc lối. Cả cuộc sống của tôi chỉ xoay quanh anh ấy, nhưng từ giờ trở đi, tôi sẽ sống cho chính mình. Khi quay trở lại phòng tiệc, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía tôi. Dù sao thì chuyện tình tay bà cũng luôn là đề tài hấp dẫn cho dân hóng chuyện. Ngay sau đó, Kỳ Thanh Hoan cũng mặt mày căng thẳng, bước theo sau Cố Tú Viễn vào phòng. Một bầu không khí kỳ lạ đang lan tỏa khắp nơi. Lớp trưởng chạy đến bên tôi, khẽ thì thầm, sao lại thế nhỉ? Anh nghiêm túc đấy à? Tất nhiên là nghiêm túc rồi, không đùa đâu nhé. Tài sản thì anh đã tính kỹ rồi, chia đôi luôn, công bằng minh bạch. Còn về công ty Thanh Viễn, tôi nhìn hai người họ, công ty Thanh Viễn đó, tôi tặng luôn cho hai người làm quà cưới. Dù sao thì cái tên đó cũng là sự kết hợp của hai người mà.
Ý nghĩa của cái tên công ty đó thật là sâu sắc mà. Nghe thấy tên công ty, rồi nghĩ đến Kỳ Thanh Hoan và cô Tú Viễn. Các bạn học định khuyên can tôi vài câu, nhưng rồi ai cũng đều thăng cấp hết rồi. Chúng tôi là bạn học cấp 3, mọi người đều biết rõ mối quan hệ giữa tôi và Kỳ Thanh Hoan. Cặp đôi thanh mai trúc mã, môn đăng hộ đối, thực tế là nhiều người đã nghĩ tôi và Kỳ Thanh Hoan sẽ đến với nhau. Nhưng khi tôi chuẩn bị tỏ tình, thì Kỳ Thanh Hoan đã tay trong tay với cô Tú Viễn mất rồi. Ban đầu, tôi cũng chúc phúc cho họ, nhưng sau đó tôi phát hiện cô Tú Viễn chẳng có tí trách nhiệm nào. Anh ta bỏ rơi Thanh Hoan, thế là tôi lại xuất hiện bên cạnh cô ấy. Cuối cùng, nhờ sự sắp xếp của hai gia đình, chúng tôi đã kết hôn. Anh em tốt của tôi cứ bảo là tôi bị vợ quản chặt. Tôi chỉ cười đáp lại, có vợ quản thì mới hạnh phúc chứ. Nhưng giờ đây, mọi chuyện lại chứng minh rằng tình sâu nặng không có kết cục tốt đẹp. Khi rời khỏi nhà hàng sau buổi tụ họp, trời đã tối, mưa lất phất rơi. Tôi vừa định lái xe đi thì Kỳ Thanh Hoan leo lên xe. Tôi cố ý nhìn ra ngoài cửa sổ, thấy cô Tú Viễn đang đứng trên bậc thang nhìn tôi chằm chằm. Cô Tú Viễn à, sao em không đi cùng anh ta? Thấy tôi hỏi một cách bình thản, Kỳ Thanh Hoan trố mắt nhìn tôi ngạc nhiên, em đâu có lái xe, không đi với anh thì đi với ai chứ? Tôi giả bộ im lặng suốt đường về nhà, nhưng trong lòng thì cười thầm. Vừa về đến nhà, Kỳ Thanh Hoan vừa cởi giày vừa nói, em mệt quá, để em nghỉ chút nhé. Trên GC anh mua lần trước vẫn chưa ăn hết đúng không? Rửa cho em một ít rồi mang vào nhé, em nằm nghỉ chút. Tôi không nói gì, chỉ lặng lẽ rút ra bản thỏa thuận ly hôn và đưa cho cô ấy. Kỳ Thanh Hoan nhìn tờ giấy rồi trợn tròn mắt. Lục Thập An, anh làm thật à?